Lâm Canh Tân thừa nhận có tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh, màn giải cứu đầy nước mắt dấy lên làn sóng đồn đoán toàn. Không ai ngờ rằng một buổi sự kiện phim thường lệ lại trở thành tâm điểm toàn bộ showbiz. Không ai ngờ rằng một tình huống nhỏ lại kéo theo hàng loạt biến động trên mạng xã hội Trung Quốc, và càng không ai ngờ rằng Lâm Canh Tân, người luôn kín tiếng, mạnh mẽ, ít bộc lộ cảm xúc, lại rơi nước mắt. Đêm đó, trong khoảnh khắc hỗn loạn ở hậu trường khi fan chen lấn để chụp ảnh Triệu Lệ Dĩnh bị trượt chân, khoảnh khắc ấy, camera hậu trường ghi lại được cảnh Lâm Canh Tân lao đến, dùng cả thân mình che chở cho cô, tay giữ chặt vai cô, ánh mắt hoảng hốt mà đau đớn. Hình ảnh ấy lan khắp Weibo trong vòng 8 phút, nhưng điều khiến dư luận bùng nổ không chỉ là hành động che chắn, mà là khoảnh khắc Lâm Canh Tân ôm cô rất lâu, nói nhỏ một câu mà micro bắt được: "Em có đau không? Anh sợ lắm." Giọng anh run thật sự. Giây phút đó, ánh mắt anh nhìn cô hoàn toàn không giống ánh mắt đồng nghiệp. Sau khi đưa Triệu Lệ Dĩnh vào khu vực an toàn, nhiều máy quay ghi lại cảnh Lâm Canh Tân đứng ngoài hành lang, mắt đỏ hoe, liên tục hít một hơi thật sâu như cố giữ bình tĩnh. Một nhân viên đoàn phim kể lại anh ấy thật sự sợ. Anh nói, nếu cô ấy ngã mạnh thì sao? Nếu cô ấy bị thương thì sao? Tôi chưa bao giờ thấy Lâm Canh Tân như vậy. Đoạn video này bị rò rỉ và lập tức lên top 1 Weibo. Một người từng quen biết Lâm Canh Tân chia sẻ với Sina, Lâm Canh Tân không dễ rung động, anh ấy luôn giữ khoảng cách với phụ nữ, nhưng khi yêu ai, anh ấy bảo vệ họ như sinh mạng. Câu nói ấy như đổ thêm dầu vào lửa. Dư luận bắt đầu đặt câu hỏi liệu Lâm Canh Tân có đang yêu Triệu Lệ Dĩnh. Một tuần sau sự cố, Lâm Canh Tân xuất hiện trong buổi phỏng vấn quảng bá phim. Không ai nghĩ anh sẽ nói ra điều khiến truyền thông chấn động. Khi phóng viên hỏi, anh phản ứng khá mạnh khi Triệu Lệ Dĩnh bị trượt ngã. Là do thói quen bảo vệ bạn diễn, hay vì điều gì khác? Lâm Canh Tân im lặng, đôi mắt anh nhìn xuống, như đang đấu tranh nội tâm. Rồi anh nói, từng chữ, rõ ràng: "Tôi không thể nói dối, tôi đã có tình cảm với cô ấy từ lâu rồi." Cả căn phòng im lặng, phóng viên lúng túng. Anh nói, tình cảm là... Lâm Canh Tân khẽ cười buồn, không phải tình cảm bạn bè, chỉ một câu, nhưng đủ làm chấn động toàn bộ showbiz. Ngay lập tức, Sina, Tension, Sohu, Netia đồng loạt đăng tin nóng. Trong vòng 24 giờ, cư dân mạng lục lại mọi tương tác cũ giữa họ. Ánh mắt khi quay, Sở Kiều chuyện khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh chỉnh cổ áo cho Lâm Canh Tân, cảnh anh cõng cô dưới mưa, đêm tiệc wrap up khi anh say và gọi tên cô, lần anh nói, diễn với cô ấy dễ vào cảm xúc hơn, và lúc này, mọi thứ ghép lại thành một bức tranh hoàn chỉnh. Anh thích cô từ lâu, nhưng anh luôn giấu. Sau khi Lâm Canh Tân thừa nhận tình cảm, Triệu Lệ Dĩnh không đăng bài, không trả lời, không xuất hiện. Sự im lặng của cô khiến truyền thông càng xôn xao. Một bài phân tích trên Sohu viết Triệu Lệ Dĩnh là người kín đáo về đời tư, nhưng sự im lặng lần này mang cảm giác suy nghĩ. Trong giới âm thầm lan truyền tin cô ấy không giận, cũng không buồn, chỉ là chưa biết phải đối diện thế nào. Một stylist thân thiết nói, Dĩnh hiểu lòng anh, nhưng cô ấy sợ tổn thương cả hai. Bạn thân cũ của Lâm Canh Tân từng chia sẻ, anh ấy là kiểu người khi yêu rất mãnh liệt nhưng lại cố che giấu vì sợ gây áp lực cho người mình thích. Trong các buổi quay phim, anh luôn quan sát Triệu Lệ Dĩnh từ xa. Khi cô mệt, anh đưa nước nhưng giả vờ như chỉ tiện tay cầm giúp. Khi cô lạnh, anh mang áo khoác đến rồi nói, đạo diễn bảo giữ ấm cho diễn viên. Một thành viên đoàn phim kể lại, tôi từng thấy anh ngồi nhìn cô ấy tập thoại mà mỉm cười một cách vô thức. Tình cảm ấy rõ ràng, nhưng lại bị anh nén lại nhiều năm. Và đêm tai nạn kia, đã đánh vỡ bức tường anh dựng. Anh không còn giấu được nữa. Hàng loạt góc quay được công bố, Lâm Canh Tân chạy nhanh hơn bất kỳ vệ sĩ nào. Anh che chắn cho cô bằng cả cơ thể, bất chấp đám đông xô đẩy. Khi đứng lên, anh đặt tay lên cổ cô để kiểm tra cô có đau không. Khi cô nói, ôi ổn, anh vẫn run rẩy. Một góc quay khác cho thấy, anh đã bật khóc, không phải khóc lớn, chỉ là nước mắt trào ra khi anh cúi xuống buộc lại dây giày cho cô. Người đàn ông đó mạnh mẽ, cứng rắn, lý trí lại rơi nước mắt vì một người phụ nữ. Đó không phải là phản ứng của đồng nghiệp, cũng không phải của bạn bè, đó là phản ứng của người đang yêu. Một nhân viên trang điểm tiết lộ, sau sự cố, anh ấy ở cạnh cô ấy suốt 40 phút. Anh đứng sau lưng cô ấy, để cô dựa vào ghế, hỏi cô có chóng mặt không, có đau chân không. Một trợ lý riêng kể, Lâm Canh Tân gần như mất kiểm soát, anh không để ai đến gần cô ấy. Anh nói, để tôi. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy chỉ nói một câu, tôi không sao, đừng lo. Nhưng ánh mắt hai người là thứ khiến người chứng kiến không quên được. Đó là ánh mắt của người hiểu nhau sâu sắc, không phải lúc quay Sở Kiều chuyện, không phải khi quảng bá Giữ Phượng Hành, không phải trong các sự kiện trước đây, mà là ngay sau khi anh sợ mất cô. Một chuyên gia tâm lý nói trên chương trình truyền hình, khi đối diện với nỗi sợ mất người mình yêu, con người sẽ đánh mất sự phòng vệ. Cảm xúc thật bộc lộ, đó là lý do Lâm Canh Tân không giấu được nữa. Anh giữ kín nhiều năm, nhưng chỉ một khoảnh khắc, tất cả đã sụp đổ. Người gần gũi với Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ, cô ấy xúc động, nhưng cô ấy sợ rằng nếu cô đáp lại, mọi thứ sẽ quá ồn ào. Triệu Lệ Dĩnh từng trải qua hôn nhân, từng chịu áp lực lớn từ dư luận.
cô không còn đơn thuần như trước, một nhà báo kỳ cựu phân tích cô ấy cần thời gian, không phải để từ chối, mà để cân nhắc xem nên bước vào tình cảm này thế nào. Một fan lâu năm viết có lẽ cô ấy không phải không muốn, mà là không dám vội vàng. Trong 3 ngày, Weibo tràn ngập phân tích ánh mắt, phân tích giọng nói, phân tích động tác che chở, phân tích khoảnh khắc anh cầm tay cô, phân tích câu nói anh sợ lắm, phân tích nét mặt cô khi nghe tin anh thừa nhận. Hơn 500 triệu lượt đọc, hơn 2 triệu bình luận, cộng đồng mạng chia làm hai phe tin rằng họ yêu nhau từ lâu, chemistry của họ không bao giờ là diễn. Ánh mắt Lâm Canh Tân quá rõ ràng, Triệu Lệ Dĩnh cũng đối xử đặc biệt với anh ấy, phe nghĩ họ chỉ là bạn diễn ăn ý, có thể chỉ là cảm xúc nhất thời. Triệu Lệ Dĩnh rất thận trọng, cô ấy không dễ yêu, Lâm Canh Tân có thể chỉ bị xúc động, nhưng bất kể tranh cãi, có một điều không thể phủ nhận, lần đầu tiên trong sự nghiệp, Lâm Canh Tân công khai nói anh có tình cảm với một người phụ nữ. Gần 10 ngày sau sự cố, họ gặp lại nhau trong buổi họp kín với đoàn phim. Nhiều nhân chứng kể không khí lúng túng, Lâm Canh Tân đứng từ xa quan sát, Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh rồi mỉm cười nhẹ, anh bước đến, cúi đầu, nói rất khẽ, xin lỗi vì làm em khó xử, và cô đáp không sao, em hiểu. Nụ cười ấy dịu dàng, ấm áp khiến anh lặng đi. Một nhân viên nói, khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy, giữa họ có gì đó không thể giấu được nữa. Trong phóng sự phân tích dài của Sohu, hành động của Lâm Canh Tân không phải nhất thời, nó là kết quả của cảm xúc tích tụ nhiều năm, và Triệu Lệ Dĩnh không từ chối anh, nhưng cô ấy cần thời gian. Một chuyên gia showbiz nhận xét Lâm Canh Tân yêu cô ấy, điều này rõ ràng, còn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy nghiêng về phía anh, nhưng chưa sẵn sàng. Không phủ nhận, không thừa nhận, không giải thích, không thanh minh, sự im lặng này chính là câu trả lời tinh tế nhất. Một bình luận được chia sẻ hàng trăm nghìn lần, không phải họ không muốn nói, mà là họ muốn bảo vệ thứ đang nhen nhóm. Câu chuyện của họ có đủ mọi yếu tố, định mệnh gặp nhau nhiều lần, chemistry mãnh liệt trên màn ảnh, hiểu nhau trong hậu trường, bảo vệ nhau trong nguy hiểm, một lời thừa nhận chân thật, một nụ cười đáp lại đầy ẩn ý, và sự im lặng đáng giá ngàn câu nói. Không ai biết họ sẽ công khai hay không, không ai biết họ sẽ tiến xa đến đâu, nhưng điều rõ ràng nhất là tình cảm Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh không còn có thể che giấu, và Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn đã cảm nhận được.